Cập nhật diễn biến xung đột ở Đông Âu. Giữa lúc giao tranh vẫn đang đẩy lửa, Cựu tướng Ukraine tiết lộ kế hoạch tái chiếm Crimea vào năm 2023. Sau các cuộc không kích của Nga nhằm vào các cơ sở hạ tầng năng lượng, cuộc sống của những người sống dưới làn đạn pháo ở Kherson như thế nào? Điện Kremlin bắc tin quân Nga sắp từ bỏ nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia. Ở diễn biến khác, đặc phái viên Nga nói Washington và Kiev chưa phản hồi với các bằng chứng thực hiện thí nghiệm sinh học tại Ukraine. Bộ Ngoại giao Mỹ tố Nga đơn phương hoãn đàm phán hạt nhân mà không rõ nguyên nhân. Những vấn đề nổi cộm khác trên toàn cầu. Biểu tình phản đối Zero Covid tại Trung Quốc, Bộ Ngoại giao nước này trả lời ra sao? Múa dân gian của Nhật Bản sắp được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Ngọc Anh xin chào mừng quý vị đang đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những diễn biến liên quan đến mặt trận Đông Âu cùng nhiều tin tức đáng chú ý trên thế giới sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Theo trang RT, một cựu chỉ huy Ukraine vừa tiết lộ với tờ Economist rằng các lực lượng vũ trang Ukraine đang lên kế hoạch và chuẩn bị cho một cuộc tấn công bán đảo Crimea trong năm 2023, nhưng từ chối cung cấp thêm chi tiết. Cựu tư lệnh đổ bộ đường không Mikhail Zabrodsky nói rằng, nếu quân đội tiết lộ một ý đồ trên mạng xã hội hoặc truyền hình, sẽ chẳng đạt được điều gì. Tuy nhiên, ông Zabrodsky có hé lộ rằng, một chiến dịch tái chiếm bán đảo này sẽ không được thực hiện theo lối tấn công vỗ mặt vô nghĩa, mà sẽ được thực hiện theo lối binh chủng hợp thành, sử dụng kết hợp lực lượng lục quân, lực lượng đó đổ bộ đường biển và các cuộc không kích, bao gồm cả tập kích bằng thiết bị bay không người lái UAV. Chúng tôi sẽ làm mọi người bất ngờ, ông Zabrodsky nói. Mặc dù vậy, cựu chỉ huy nhấn mạnh rằng Ukraine vẫn phải nỗ lực giành nhiều chiến thắng quân sự khác trước khi tính đến khung thời gian cho việc tấn công Crimea. Trong khi đó, các chuyên gia quân sự cảnh báo rằng nếu Kiev nỗ lực tái chiếm Crimea bằng vũ lực, điều đó có thể khiến cho họ phải trả giá đắt, bởi lẽ Moscow sẽ leo thang xung đột, có thể tới mức độ sử dụng vũ khí hạt nhân chiến thuật. Crimea là bán đảo mà Nga từng tuyên bố sát nhập vào năm 2014. Cuối tháng 9 vừa qua, Tổng thống Nga Vladimir Putin nói rằng Moscow sẽ bảo vệ các vùng lãnh thổ mới của mình với toàn bộ lực lượng và tất cả các phương tiện mà chúng tôi có. Trong khi đó, theo Reuters ghi nhận vào hôm 26 tháng 11, nhiều người dân ở thành phố Kherson bàng hoàng trước các đợt tập kích dồn dập của Nga, dù phần nào thở phào nhẹ nhõm khi thấy hệ cung cấp điện được giới chức địa phương Ukraine khôi phục. Một người phụ nữ cao tuổi và con trai nói với phóng viên gia đình họ đã được kết nối trở lại vào lưới điện sau 2 ngày Nga oanh kích lớn vào hôm 24 tháng 11. Ban công của căn hộ nơi họ sinh sống đã bị tàn phá nặng nề, cửa sổ bị thổi tung và một bức tường sập xuống. Giữa điều kiện khó khăn trăm bề, căn hộ vẫn là nơi nương náu của bà Lyudmila Antonenko, 82 tuổi, và con trai Alexandra, 53 tuổi. Bà cụ nói, cửa sổ nhà chúng tôi tràn ngập ánh sáng, nhưng sau đó một vụ nổ xảy ra, không gian trở nên tĩnh lặng sau các vụ tập kích, nhưng rồi tiếng nổ lại tiếp tục vang lên một lần nữa. Chúng tôi cảm thấy rất sợ hãi. Bà cụ nói thêm, bản thân đã suýt chết khi tên lửa tấn công gần căn hộ, nhưng bà cho rằng, tôi đã 82 tuổi rồi, mọi thứ không còn là vấn đề quá lớn nữa. Hiện nay, điện đã được khôi phục, nhưng gia đình vẫn không có nước sinh hoạt và không xem được bất kỳ đài truyền hình nào của Ukraine. Ông Alexandra cho biết, chúng tôi đã có khí đốt và điện, tôi ước là chúng tôi cũng sẽ sớm có được nước trở lại. Nhà hàng xóm của họ còn gánh chịu nhiều mất mát kinh khủng hơn. Bà Lilia Kristenko, 38 tuổi, đã mất đi cha mẹ trong vụ oanh kích. Không cầm được nước mắt khi trả lời với phỏng vấn Reuters, người phụ nữ chia sẻ. Khi đó, khói bụi bay tứ tung. Chúng tôi không thể nhìn thấy gì. Tôi và con trai trốn trong phòng tắm. Tôi nghe tiếng bố hét lên và nói mau gọi xe cứu thương vì mẹ tôi đã trúng mảnh vỡ. Nhưng lúc đó, đường dây liên lạc đã bị cắt đứt. Khi tôi chạy ra ngoài, tôi thấy mẹ nằm dưới đất. Bố tôi ở ngay bên cạnh và nói rằng ông cũng sắp chết. Kherson là thành phố do Nga kiểm soát trong gần 9 tháng xung đột, nhưng Nga tuyên bố đã hoàn tất rút quân ngày 11 tháng 11 để bảo toàn lực lượng. Hiện thành phố do Ukraine tái kiểm soát, nhưng người dân được khuyến nghị sơ tán để tránh những cuộc tập kích dữ dội. Phía Nga đã khẳng định chỉ tấn công vào mục tiêu quân sự trong cuộc xung đột ở Ukraine. Theo Sky News,
7 ngoại trưởng của các nước vùng Baltic và Bắc Âu đã có chuyến thăm tới Kiev vào hôm 28 tháng 11 để bày tỏ sự ủng hộ đối với Ukraine, trong bối cảnh nước này đang tiếp tục vật lộn với tình trạng mất điện do các cuộc không kích của Nga nhằm vào các cơ sở hạ tầng năng lượng. Theo đó, chuyến thăm của các nhà lãnh đạo từ Estonia, Phần Lan, Ireland, Latvia, Litva, Na Uy và Thụy Điển diễn ra trước thềm cuộc họp của các ngoại trưởng NATO tại Bucharest trong 2 ngày 29 và 30 tháng 11. Thông điệp mạnh mẽ nhất từ chuyến thăm này là Ukraine cần giành chiến thắng trong cuộc xung đột với Nga, và do đó sự hỗ trợ của phương Tây cần phải mạnh mẽ hơn, cung cấp nhiều vũ khí hạng nặng hơn, bao gồm cả tên lửa tầm xa. Ngoại trưởng Estonia, Urmas Riinsalu nói với Reuters trong một cuộc phỏng vấn. Bên cạnh đó, ông Riinsalu cũng kêu gọi tăng cường áp đặt trừng phạt, cũng như gia tăng cô lập quốc tế đối với Nga, đồng thời thành lập một tòa án quốc tế về tội ác chiến tranh sau những gì mà chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga đã gây ra tại Ukraine. Phát ngôn viên Điện Kremlin ông Dmitry Peskov vào hôm 28 tháng 11 khẳng định, nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia ở miền nam Ukraine, cả ở thời điểm hiện tại và trong tương lai, vẫn sẽ nằm trong quyền kiểm soát của Nga. Phát biểu của ông Peskov đưa ra sau khi một quan chức Ukraine cho rằng lực lượng Nga đang chuẩn bị rời khỏi nhà máy. Cụ thể, Reuters dẫn lời người đứng đầu công ty năng lượng hạt nhân thuộc nhà nước Ukraine ngày 27 tháng 11 nhận định, có một số dấu hiệu cho thấy quân Nga sắp rời khỏi cơ sở điện hạt nhân lớn nhất châu Âu, nơi mà Moscow đã kiểm soát từ tháng 3, không lâu sau khi bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt. Điện Kremlin bác bỏ thông tin của quan chức Ukraine. Phát ngôn viên Peskov nói với báo chí vào hôm 28 tháng 11. Không cần cố gắng nhìn vào các dấu hiệu, vì tuyệt đối không có thứ như vậy. Nga và Ukraine đều từng gánh chịu hậu quả của sự cố thảm họa hạt nhân tồi tệ nhất thế giới ở Chernobyl năm 1986. Trong xung đột hiện nay, hai bên đã cáo buộc nhau pháo kích vào khu vực nhà máy điện Zaporizhia, nơi có 6 lò phản ứng hạt nhân. Đồng thời, Kiev và Moscow đều cảnh báo về nguy cơ xảy ra một thảm họa hạt nhân. Cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế đề nghị thiết lập một khu vực an toàn xung quanh nhà máy, nhưng nỗ lực này chưa đi tới đâu. Một cố vấn của Tổng thống Ukraine, ông Mikhailo Podolyak, vào tối ngày 27 tháng 11 bày tỏ, ông không nghi ngờ khả năng lực lượng Nga sẽ sớm rút khỏi nhà máy Zaporizhia. Hiện hệ thống phòng thủ của Moscow đang bắt đầu lui dần về phía biên giới Nga. Ông Podolyak phát biểu trên đài truyền hình Ukraine, nói thêm rằng Kiev quyết tâm sẽ giành lại nhà máy điện hạt nhân lớn nhất châu Âu. Zaporizhia cùng với 3 vùng khác là Donetsk, Luhansk, Kherson đã được Nga tuyên bố sáp nhập vào tháng 9. Quân Nga hiện kiểm soát một phần ở cả 4 vùng nói trên. Phía Kiev và các đồng minh phương Tây chỉ trích hành động sáp nhập của Moscow là phi pháp. Hiện các báo cáo về tình hình giao tranh xung quanh nhà máy Zaporizhia chưa được kiểm chứng cụ thể. Theo Sputnik News, Trung tướng Igor Kirillov, người đứng đầu lực lượng phòng vệ bức xạ hóa học và sinh học Nga vào ngày 26 tháng 11 cho biết, nước này lo ngại về các phòng thí nghiệm sinh học có liên kết với Mỹ trên lãnh thổ Ukraine. Đại diện thường trực của Nga tại Liên Hợp Quốc cho rằng, Nga chưa thừa nhận được phản hồi đầy đủ từ Mỹ và Ukraine liên quan đến các hoạt động quân sự và sinh học của Washington trên lãnh thổ Ukraine, theo Công ước về vũ khí sinh học BVKC. Nga vẫn chưa nhận được phản hồi thích hợp đối với các tài liệu được đưa ra trước đó, những hồ sơ mà theo ông Kirillov đã làm sáng tỏ bản chất thực sự của mối quan hệ giữa Lầu Năm Góc và Ukraine trong lĩnh vực hoạt động quân sự và sinh học. Nga đã khiếu nại vụ việc này cũng như đề xuất một cuộc điều tra quốc tế dưới sự bảo trợ của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc theo Điều 4 của Công ước Vũ khí Sinh học BVKC. Tuy nhiên, tất cả đều bị phớt lờ và Mỹ đã ngăn chặn mọi thứ. Trước đó, Trung tướng Igor Kirillov tố cáo Mỹ cho biết có tới khoảng 30 phòng thí nghiệm sinh học được thành lập ở Ukraine và đang hoạt động vì lợi ích của Lầu Năm Góc. Theo ông Kirillov, sau khi Nga bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine, các phòng thí nghiệm này được cho là đã nhanh chóng tiêu hủy các mầm bệnh mà họ đang nghiên cứu. Ông Igor Kirillov cho biết thêm, Moscow đã thu được các tài liệu liên quan đến quá trình này, trong đó bao gồm những hồ sơ cho thấy kế hoạch xây dựng chương trình sinh học quân sự của Mỹ. Đài CNN trích dẫn thông báo từ Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết, phía Nga đã đơn phương hoãn phiên họp New START với Mỹ, dự kiến bắt đầu vào ngày 29 tháng 11 mà không rõ nguyên nhân. Bộ Ngoại giao Mỹ thông báo rằng, sẵn sàng sắp xếp lại lịch đàm phán vào thời điểm sớm nhất và nhấn mạnh nói lại thanh sát kho vũ khí hạt nhân theo thỏa thuận song phương là ưu tiên hàng đầu. Hãng truyền thông nhà nước Nga RIA Novosti dẫn thông cáo từ Bộ Ngoại giao Nga cho biết,
Phiên họp được lên kế hoạch từ trước của Ủy ban tham vấn song phương sẽ không diễn ra tại thủ đô Cairo của Ai Cập từ ngày 29 tháng 11 đến ngày 6 tháng 12 như dự kiến. Sự kiện bị hoãn sang thời điểm muộn hơn, nhưng không tiết lộ nguyên nhân. Hiệp ước New START đưa ra giới hạn về số lượng vũ khí hạt nhân tầm liên lục địa được triển khai mà cả Mỹ và Nga có thể sở hữu. Theo hiệp ước, Washington và Moscow sẽ tiến hành kiểm tra các cơ sở vũ khí của nhau, nhưng do COVID-19, các đợt thanh tra đã tạm hoãn kể từ năm 2020. Lần cuối, Nga và Mỹ cùng gia hạn hiệp ước New START thêm 5 năm hồi đầu năm 2021. Các quan chức Mỹ coi việc nối lại các cuộc đàm phán New START là một diễn biến tích cực, đặc biệt là khi các cuộc đàm phán được tiến hành giữa lúc có những thông tin cho rằng Moscow sẽ sử dụng vũ khí hạt nhân tại Ukraine. Theo Wall Street Journal, giới quan chức Mỹ lo ngại việc cung cấp vũ khí cho Ukraine có thể ảnh hưởng đến kế hoạch lâu dài của Washington về viện trợ quân sự cho đảo Đài Loan. Vào tháng 12 năm ngoái, lượng vũ khí mà Mỹ cam kết nhưng chưa chuyển giao cho Đài Loan cộng dồn lại đã lên tới 14 tỷ đô la. Từ đó đến nay, con số này đã tăng lên 18,7 tỷ đô la. Wall Street Journal ngày 27 tháng 11 dẫn lời quan chức chính phủ vào Quốc hội Mỹ tiết lộ. Các nguồn tin nói với tờ Journal rằng 208 tên lửa chống tăng Javelin và 215 tên lửa đất đối không mà Đài Bắc đặt hàng vào năm 2015 hiện vẫn chưa được chuyển tới hòn đảo. Các công ty quốc phòng như Lockheed Martin và Boeing đã lên tiếng về các vấn đề trong sản xuất, ngay cả trước khi bùng nổ xung đột ở Ukraine. Nguyên nhân chủ yếu vì những thách thức đối với chuỗi cung ứng sau đại dịch COVID-19. Tờ Wall Street Journal đã đặt vấn đề với Bộ Ngoại giao và Bộ Quốc phòng Mỹ về các vũ khí chưa gửi tới Đài Loan. Tuy nhiên, hai cơ quan này từ chối phản hồi. Mặt khác, tờ báo New York Times ngày 26 tháng 11 cho rằng 20 trong số 30 thành viên của Liên minh NATO đang gặp khó khăn về đảm bảo nguồn dự trữ vũ khí sau khi họ hỗ trợ quân sự cho Ukraine. Một quan chức NATO nói với tờ Times, kho vũ khí của nhiều nước thành viên đã vơi đi phân nửa so với thời điểm trước xung đột ở Đông Âu. Các nước phương Tây đã cung cấp viện trợ nhân đạo, quân sự và tài chính cho Kiev. Phía Moscow cảnh báo dòng chảy vũ khí đổ vào Ukraine sẽ chỉ khiến cho xung đột thêm kéo dài và khốc liệt. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov nhấn mạnh, các chuyến hàng chở vũ khí cho Ukraine đều là mục tiêu tấn công hợp pháp của Nga. Wall Street Journal hồi tháng 10 bình luận, chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga đã hé lộ tình trạng khó khăn của ngành công nghiệp quốc phòng Mỹ. Đáng chú ý, Washington hiện thiếu nguồn dự trữ nhiều loại vũ khí và đạn dược quan trọng, bao gồm lựu pháo M777, đạn pháo 155 ly, tên lửa diệt tăng Javelin và tên lửa phòng không Stinger. Hầu hết những loại vũ khí này đều được gửi cho Ukraine, trong khi những bên như đảo Đài Loan cũng đã đặt hàng. Theo Reuters, Bộ Ngoại giao Trung Quốc ngày 28 tháng 11 nhấn mạnh sự cần thiết của chính sách Zero Covid, đồng thời nói họ không nhận thấy có phản đối rộng rãi về chính sách chống dịch này. Khi được báo chí đặt câu hỏi về vấn đề có một số người dân biểu tình phản đối Zero Covid, ông Triệu Lộc Kiên cho biết, điều mà phóng viên nhắc đến không phản ánh sự thật diễn ra. Trung Quốc đang tuân theo chính sách Zero Covid một cách chủ động và có điều chỉnh dựa trên hoàn cảnh thực tế. Và trong lúc chúng ta đang thảo luận, Trung Quốc đang áp dụng phiên bản thứ 9 của hướng dẫn chống dịch và 20 biện pháp hạn chế COVID-19. Chúng tôi tin rằng với sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Trung Quốc và sự hợp tác của người dân Trung Quốc, cuộc chiến với COVID-19 sẽ giành thắng lợi. Hôm 28 tháng 11, Ủy ban của Tổ chức Giáo dục, Khoa học và Văn hóa Liên Hợp Quốc UNESCO đã khai mạc một phiên họp tại thủ đô Rabat của Maroc, với tâm điểm xoay quanh việc đưa tuyển tập các điệu múa truyền thống của Nhật Bản vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể, theo NHK cho biết. Di sản được đề nghị bảo tồn cho đợt này có tên là Furyu Odori, tuyển tập các điệu múa thể hiện hy vọng và lời cầu nguyện của con người. Nó bao gồm 41 điệu múa nhân gian có nhạc đệm. Xuyên suốt chiều dài hàng thế kỷ, những điệu múa này đã là một phần không thể thiếu trong đời sống của người dân xứ sở Hoa Anh Đào. Trong đó có thể kể đến Chakirako, một điệu nhảy ở tỉnh Kanagawa đã được UNESCO công nhận là di sản hồi năm 2019. Bên cạnh đó còn có các điệu nhảy lễ hội Bon ở Nishimonai, tỉnh Akita và Tsushima, tỉnh Nagasaki, cũng như Kanomizu Kake Odori, một điệu múa trống ở tỉnh Gifu cũng rất độc đáo. Nhật Bản hiện có 22 di sản văn hóa được UNESCO công nhận, bao gồm Wasudu, đây là văn hóa ăn uống truyền thống của người Nhật, đặc biệt là trong lễ đón năm mới, và Washi, nghề thủ công giấy thủ công truyền thống của nước này.
Nhiều khu trượt tuyết ở huyện Sùng Lễ, thành phố Trương Gia Khẩu, tỉnh Hà Bắc, Trung Quốc đang mở cửa để chào đón người đam mê với các môn thể thao mùa đông đến trải nghiệm, theo CCTV. Khi một mùa trượt tuyết mới đã đến và nhiệt độ tiếp tục giảm sâu, sức nóng của các môn thể thao mùa đông ngày càng tăng lên với người dân xung quanh thủ đô Bắc Kinh. Nhất là sau khi Thế vận hội mùa đông diễn ra thành công vào tháng 2 năm nay. Cuối tuần qua, các khu trượt tuyết ở Sùng Lễ đã đón hơn 500 du khách. Lê Liệp, một người đam mê trượt tuyết cho biết, trải nghiệm ở đây rất tốt, môi trường và bầu không khí đều đem lại sự thư giãn. Cheng Liang chia sẻ, đây là lần đầu tiên trong năm tôi đến tham gia khóa học trượt tuyết mới và tôi đã chờ đợi rất lâu trước khi mang dụng cụ trượt tuyết của mình quay lại đây. Quy Hồng, người đứng đầu khu nghỉ dưỡng trượt tuyết Taigu ở Sùng Lễ cho biết, trước đây nhiều du khách chỉ dành 2 đến 3 ngày để học trượt tuyết, nhưng hiện giờ nhiều người chọn ở lại lâu hơn, khoảng 4 hoặc 5 ngày. Một số cơ sở cho biết họ đã mở các đường trượt dốc theo tiêu chuẩn Olympic cho mọi người trải nghiệm. Ngoài ra cũng có nhiều chương trình hướng dẫn các môn thể thao mùa đông để đáp ứng nhu cầu của du khách. Tin tức vừa rồi đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.